Đồ vật này hay nội thất này cần thiết hay không cần thiết ở trong nhà? Không, cái này nhất định là không. Câu trả lời rất dứt khoát là không. Không, đặc biệt là ở đảo bếp. Cái này mọi người hay có lắm, nhưng mà Jess thì những gì mà chiếu từ trên đầu xuống thì thường Jess sẽ không thích. Nếu như mà các bạn không muốn lưu trữ những cái đồ ăn hết hạn và nó sẽ là nơi tích tụ lá cây rồi gây tắc cái đường thoát nước, nó không có còn thực tế nữa và nó làm cho căn bếp của mình nó lụm thụm hơn. Một trong những thể loại bụi gây ra dị ứng và khó ngủ đó chính là bụi vải. Như vậy cái trải nghiệm ở trong nhà tắm của mình sẽ rất là cao cấp, nên là câu này sẽ là có. Xin chào tất cả mọi người, mình là Jess và các bạn đang theo dõi Cat Studio Channel. Đây là kênh tụi mình chia sẻ những kiến thức về kiến trúc, nội thất, kinh nghiệm làm nhà và sửa nhà. Mọi nội dung đều được đúc kết từ kinh nghiệm thiết kế và thi công rất nhiều tổ ấm của Cat Studio dựa trên nguyên tắc về tâm lý học trong không gian. Chi tiết liên hệ tụi mình Jess để trên màn hình này hoặc là bên dưới description. Video mới sẽ được lên sóng hàng tuần vào 8 giờ tối thứ Sáu hoặc là Chủ nhật. Mọi người đừng quên bấm đăng ký và nhấn vào cái chuông nữa để không bỏ lỡ bất kỳ một video nào của tụi mình nha. Trước khi đi vào video, Jess muốn tâm sự một chút xíu với mọi người rằng có tới 63% mọi người đang xem kênh của Cat Studio Channel không có nhấn subscribe cho tụi mình. Tụi mình đang trên cái con đường đạt tới 100.000 subscriber. Cho nên nếu như các bạn chỉ dành ra 1 giây thôi bấm vào cái nút đăng ký subscribe ở bên dưới á, nó sẽ là động lực vô cùng to lớn đối với Cat Studio Channel để tụi mình có thể tiếp tục sản xuất ra những video đầy nội dung và kiến thức hấp dẫn. Rồi bây giờ mọi người giúp Jess nha, bấm subscribe dùm Jess rồi chúng ta hãy bước vào video ngày hôm nay vì nó rất là thú vị. Clip ngày hôm nay sẽ là một bài trắc nghiệm nhanh. Jess sẽ được hỏi những cái câu hỏi là đồ vật này hay nội thất này cần thiết hay không cần thiết ở trong nhà, và mình sẽ nói ra với cái phản ứng nhanh nhất trong đầu mình là cần hay không cần, theo ý kiến cá nhân của Jess, để cho mọi người có thêm cái góc nhìn riêng này. Và Jess tin là với cái phản ứng nhanh của mình á, thì đó sẽ là cái câu trả lời thật lòng nhất. Mọi người theo dõi nha. Trước khi đi vào video, mọi người cho Jess xin một cái like bên dưới để kiểu mọi người quên. Hôm nay Jess có sự đồng hành của Thi ngồi bên đối diện để hỏi Jess những câu hỏi rất nhanh. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu nha. Cần thiết hay không cần thiết? Đầu tiên, khu vực drop zone. Drop off zone cần thiết, yes. Tại vì khi mà bước vào nhà chúng ta sẽ luôn cần một cái khoảng đệm, không chỉ để dục giày, dục đồ đâu, mà chúng ta cần một cái sự thoát ra từ cái cảm xúc từ bên ngoài để đi vào bên trong nhà mình. Drop off zone là một thứ vô cùng cần thiết. Thứ hai là máy sấy khăn. Yes, máy sấy khăn là một thứ vô cùng cần thiết nha. Khách hàng của Jess khi mà làm những căn nhà cao cấp luôn Jess sẽ gắn một cái máy sấy khăn ở trong nhà tắm để chúng ta luôn có khăn khô và ấm và khử khuẩn. Như vậy cái trải nghiệm ở trong nhà tắm của mình sẽ rất là cao cấp và thoải mái. Tiếp theo là khu vực ban công. Ban công là một thứ đối với Jess không cần thiết, nhất là ở Việt Nam, tại vì ban ngày chúng ta sẽ bị nóng và chúng ta không ra ngoài. Và nó sẽ là nơi tích tụ lá cây rồi bụi bặm và nó sẽ dễ dàng gây tắc cái đường thoát nước. Nên là không. Đèn chùm và đèn thả. Không, đặc biệt là ở đảo bếp. Hồi xưa, những cái thiết kế hồi xưa là mọi người sẽ hay thả đèn ở đảo bếp đó. Thì sau này á, cái việc thả đèn đó nó không có còn thực tế nữa và nó làm cho căn bếp của mình nó lụm thụm hơn và các cái thiết kế nó đã bị lỗi thời rồi. Ngoài ra thì một vài phong cách cũng sẽ cần đèn chùm, nhưng mà cá nhân Jess sẽ không có thích đèn chùm nên là no, không cần thiết. Vậy còn đèn đứng và đèn sàn thì sao? Yes, đèn đứng và đèn sàn là những thứ mà nó tạo ra cái cá tính riêng của mình ở trong cái căn nhà. Nó sẽ cho mình một cái thể loại ánh sáng theo chiều ngang như vậy và nó tỏa ra ở trong cái không gian, nó sẽ rất là đẹp. Thay vì là đèn chùm nó sẽ chiếu từ trên đầu xuống. Những gì mà chiếu từ trên đầu xuống thì thường chắc sẽ không thích. Nên là đèn đứng và đèn sàn, yes, cần thiết. Tiếp theo là trần thạch cao giật cấp trang trí. Không. Trần thạch cao giật cấp mà để trang trí thôi á thì theo Jess là nó không cần thiết, vì nó sẽ tạo ra những cái khe bụi ở trên trần và có rất là nhiều cách để chúng ta không sử dụng giật cấp trang trí quá nhiều mà cái trần của chúng ta vẫn rất là đẹp và hiện đại. Nên theo cá nhân Jess thì Jess sẽ không cần. Pantry, tủ đồ khô. Có, nhưng mà nhỏ thôi. Nếu như mà các bạn không muốn lưu trữ những cái đồ ăn hết hạn, tại vì Việt Nam mình là thích đồ ăn tươi sống, mỗi ngày đi chợ mua đồ tươi về. Nó khác với lại những cái nơi khác ở phương Tây, họ sẽ cần lưu trữ nhiều đồ hơn mình. Cho nên Jess khuyên là mọi người nên có tủ đồ nhỏ thôi, không có cần phải một cái ngăn đồ lớn. Mọi người sẽ dễ dàng tích trữ những cái đồ mà nó lâu ngày nó sẽ hết hạn, mọi người quên mất. Nên là câu này sẽ là có. Tủ gương lavabo. Không.
Câu trả lời rất dứt khoát là không, vì Jess không có thích cái kiểu mở tủ gương ra xong rồi phải né nó ra như vậy nè. Và Jess không thích cái việc mà để đồ ở trong tủ gương, mình sẽ cảm thấy là mình khó sử dụng và thêm thao tác. Cho nên thường các studio sẽ thiết kế những cái ngăn để những cái đồ đó ở bên cạnh và rất tiện tay với. Vậy còn lavabo đôi? Lavabo đôi thì yes, có cần thiết. Khi mà chúng ta có đủ cái diện tích để chúng ta làm 2 cái bồn rửa mặt riêng cho một cái phòng ngủ master dành cho 2 người riêng á, đó là một điều rất là cần thiết, vì mỗi một người sử dụng cái bồn rửa mặt của mình nó sẽ có một cái cách sử dụng và thói quen riêng. Cho nên khi mà chúng ta trộn chung vào á, cả 2 người sẽ đều cảm thấy rất là khó chịu, vì có những cái đồ nó không thuộc về mình nằm vòng vòng xung quanh đó. Khi mà sử dụng không có được đúng theo ý mình á, thì sẽ gây ra phiền toái. Nên tốt nhất nếu có điều kiện mọi người hãy tách riêng ra 2 cái bồn lavabo rửa mặt khác nhau, mỗi người nên sử dụng một cái riêng biệt. Bồn rửa chén đôi? Không, ngược lại. Bồn rửa chén thì Jess sẽ ưu tiên sử dụng chung lại một ngăn với nhau. Lý do thì đã có rất là nhiều clip nói rồi. Cái việc mà chia đôi ra 2 ngăn nó sẽ làm cho chúng ta cảm thấy bị ỷ lại cái chuyện là chúng ta còn một ngăn kia. Cho nên chúng ta sẽ không có dọn dẹp sạch cái ngăn đó, mà chúng ta sẽ giữ lại để mà chúng ta sử dụng cái ngăn còn lại. Và nó rất nhiều vấn đề khác, ví dụ như chia làm 2 ngăn thì nó sẽ không đủ lớn bằng một ngăn lớn như vậy. Và thực sự là khi chúng ta làm bếp á, chúng ta sẽ thấy được là chúng ta không cần phải 2 ngăn vì chúng ta thao tác liên tục. Tủ quần áo hở, không có cánh? Không, tủ quần áo hở không cánh thì rất là dễ để lấy ra lấy vào, nhưng mà một trong những thể loại bụi có nhiều nhất ở trong phòng ngủ gây ra dị ứng và khó ngủ đó chính là bụi vải. Cho nên bất kỳ một cái gì mà chúng ta có thể cover được vải á, thì chúng ta nên làm, và đó là cái tủ quần áo. Jess luôn khuyến khích mọi người nên có cái cánh tủ đóng lại cho thật kín. Nên tủ quần áo hở là no, không cần thiết. Gạch bóng khổ lớn? Không cần thiết, vì Jess biết là những cái gạch bóng lưỡng lát sàn được cho là sang trọng, nhưng mà trong nhà ở thì đối với Jess cảm thấy là có nhiều thứ có thể làm nên cái sự sang trọng cho một căn nhà. Không cần thiết là cứ phải gạch bóng mới được. Gạch bóng nó còn hơi gây căng thẳng một chút, tại vì nó phản chiếu nhiều thứ ánh sáng, và nó cũng sẽ nguy hiểm nếu mà chúng ta có người già, người cao tuổi hay là trẻ nhỏ đi lại chạy nhảy trong nhà. Nên là không cần thiết. Nhà kho? Một cái kho theo Jess là cần thiết, với điều kiện là căn nhà có diện tích lớn. Tại vì trong nhà kho sẽ chứa những cái thứ liên quan đến sở thích riêng, như là những cái ván lướt sóng hay là những cái đồ rất là đặc trưng của cái căn nhà đó mà nó lớn và không biết để ở đâu cho đẹp, thì chúng ta có thể để vào nhà kho. Chứ còn nhà kho theo Jess thì cũng không nên có để mà chứa những cái món đồ, ví dụ như các cái hộp, những cái đồ linh tinh mà chúng ta không còn dùng nữa mà chúng ta dục vô kho là Jess sẽ cực kỳ phản đối. Tại vì cái gì mà không dùng nữa thì chúng ta không nên có luôn. Chứ còn chất chứa trong nhà kho lâu ngày nó cũng sẽ bám bụi và hư hỏng đồ đạc. Powder room? Yes, có, cần thiết, là tại vì chúng ta sẽ luôn muốn có một cái nơi để rửa tay thật là đẹp ở trong nhà, cảm giác nó thật là sạch sẽ và đặc biệt, thơm nữa, đem lại cho không chỉ người trong nhà mà còn là khách tới nhà có một cái trải nghiệm thật là đặc biệt và khó quên. Bếp ướt? Bếp ướt là có cần thiết. Nếu như nhà bạn có đủ diện tích, một căn bếp ướt nó sẽ giải quyết được rất nhiều vấn đề. Ví dụ như chúng ta có một cái nơi để chúng ta làm bếp mà có những cái thao tác heavy duty một chút xíu, như là chặt, cắt, thái, rửa đồ sống, rồi xào nấu những thứ với lửa mà không phải là bếp từ, thì một căn bếp ướt nó sẽ giải quyết được những cái thứ đó. Và chúng ta sẽ thao tác một cách thoải mái hơn khi mà chúng ta không có sợ là chúng ta phải giữ gìn cái căn bếp đó khô ráo như là cái bếp khô ở bên ngoài. Cái bếp khô nó sẽ ở bên trong và nó sẽ làm nhiệm vụ là làm đẹp cho cái căn nhà. Còn cái bếp ướt nó sẽ ở bên ngoài, nó thoáng khí hơn và nó sẽ đáp ứng được cái nhu cầu làm bếp heavy duty của một gia đình. Phòng làm việc riêng? Cần thiết. Đối với Jess á, nếu như các bạn có đủ diện tích và điều kiện á, khi mà các bạn làm việc á, nó nên là một cái không gian riêng và trang nghiêm, và đối xử với nó một cách có ritual, có nghi thức, thì khi đó chúng ta mới làm việc tốt được. Còn trộn lẫn cái bàn làm việc chung với các không gian khác, đặc biệt là không gian phòng ngủ, thì nó không chỉ ảnh hưởng đến chất lượng làm việc, hiệu quả làm việc, mà nó còn ảnh hưởng đến chất lượng giấc ngủ luôn. Vì vậy cho nên nếu có thể hãy làm phòng làm việc riêng. Cuối cùng là một mùi hương đặc trưng cho ngôi nhà. Rất cần thiết. Ngôi nhà của chúng ta là nơi lưu trữ kỷ niệm,
và kỷ niệm sẽ được lưu trữ tuyệt vời nhất qua mùi hương. Vì vậy cho nên việc mà Jess cảm thấy là chúng ta có được một cái mùi hương riêng, dành riêng cho chúng ta, bespoke cho một cái căn nhà nào đó là rất quan trọng. Nó thể hiện được cái cá tính, cái sự lựa chọn của mỗi người, cái sự tinh tế, cảm nhận về cái mùi hương ở trong một cái căn nhà. Nó sẽ lưu lại cho chúng ta cái cảm giác vô cùng đặc biệt cho dù chúng ta đi bất kỳ nơi nào khác. Còn điều gì mà mọi người muốn hỏi Jess nữa, mọi người có thể comment bên dưới để Jess có thể chia sẻ thêm góc nhìn của mình là cần thiết hay không cần thiết. Cảm ơn mọi người đã coi đến đây, nhớ bấm like giùm Jess bên dưới và hẹn mọi người ở clip tuần sau. Nhớ bấm like nha.